Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc áo bra như thế này nhé. Về chiếc áo này thì mình ở đây thì mình đang không có mút, thì tùy nếu mà các bạn có thể sử dụng cái miếng dán và mặc áo trực tiếp như thế này cũng được, hoặc là nếu không thì mình sẽ sử dụng một cái lớp mút bán sẵn ấy, mình may trực tiếp vào cái phía mặt sau của áo. Hoặc là có một số loại mút đục lỗ thì mình có thể móc mũi vào những cái vị trí đục lỗ đấy, rồi sau đó thì móc nối vào cái phần búp ngực này của mình nhá. Nguyên liệu mình sử dụng cho chiếc áo này đó là sợi cốt tông Việt Nam 1mm nhá. Kim móc ở đây là kim 2.0 ạ. Kéo, kim khâu và thước đo. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình là 18 mũi bính nhá. 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Các bạn cứ móc lỏng tay một chút. 10. Tương tự như vậy các bạn sẽ móc thêm 8 mũi bính nữa. Nếu mà các bạn muốn cái phần này nó dài ra ấy, thì các bạn có thể móc thêm một vài mũi bính nữa nhé. Tương tự nếu ngắn lại mà làm cho bé thì các bạn có thể thu bớt đi. Hàng đầu tiên thì mình sẽ móc vào mũi bính thứ tư kể từ kim móc. 1 này, 2, 3. Móc từ chân này. Các bạn sẽ móc ra phía đằng sau mũi móc của mình như thế này ạ. Thì lấy vào cái dây phía sau, mũi kép. Tương tự cũng vậy với các chân bính tiếp theo, các bạn cũng móc mũi kép. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc cho đến cái phần phía cuối này nhé. Sau khi được 14 mũi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 thì mình sẽ còn một mũi bính ở phía cuối này. Các bạn sẽ móc là 3 kép. Mình móc luôn vào phía này cho dễ nhé. Các bạn sẽ móc là 3 kép. 1 này, 2 này, 3 này, sau đó một bính, rồi 3 kép vẫn vào tại cái chân này. 1, 2, 3. Phần mũi móc nó bị lới lỏng ra này thì các bạn kéo cái sợi này nhá, cho nó chặt lại là được. Sau đó các bạn sẽ móc về phía bên còn lại. Mình sẽ móc vào cái phần đây, phần 2 dây này. Cái mũi này do mình kéo cái dây kia nó hơi bị khít thì các bạn nó sẽ hơi khó đâm một chút ạ. Đây, các bạn sẽ nhìn rõ hơn ở mũi đằng sau nhé. Đây là cái mũi bính lúc bắt đầu của mình. Thì bây giờ mình sẽ móc vào 2 cái dây này. Mình cho cái dây này vào phía trong để giấu luôn. Tương tự như thế các chân tiếp theo. Móc như này nó sẽ hơi khó móc một chút, nhưng mà bù lại là cái phần giữa này của mình nó rất là chắc. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc cho đến phía hết hàng nhé. Đến cuối cùng thì các bạn sẽ móc một mũi kép nữa vào cái chân mũi bính tiếp theo. Các bạn có thể xoay ngang cái mũi này ra để móc cho dễ hơn cũng được. Là xong hàng 1 ạ. Sang hàng thứ 2 các bạn sẽ móc 3 mũi bính. Mình coi là một mũi kép. Thì các bạn sẽ móc vào cái, bỏ qua cái chân đầu tiên nhé. 3 bính này mình coi như là một kép vào mũi này rồi. Các bạn móc từ mũi kép này.
Các bạn móc cứ một kép vào mỗi một chân móc. Tương tự các bạn móc cho đến cái phần một bính này nhá. Khi đến đây rồi được 17 mũi kép thì các bạn tiếp theo của mình nó sẽ khoảng trống một bính này, thì các bạn sẽ móc là 2 kép một bính và 2 kép vào cái khoảng trống này nhá. Một kép này, 2 kép này, một bính này, sau đó vẫn là 2 kép nữa vào khoảng trống này để mình tăng mũi. Sau đó các bạn lại móc tiếp mũi kép bình thường, kép vào cái một kép này nhá. Cứ một chân một kép vào một chân móc 17 mũi đến hết hàng. Đến cuối hàng thì mình sẽ móc thêm một mũi kép nữa vào cái mũi bính tiếp theo này. Là xong hàng thứ hai ạ. Từ hàng thứ 3 trở đi cho đến hàng thứ 11, tức là tổng mình có 11 hàng, thì các bạn sẽ móc tương tự như hàng thứ hai á, là mình sẽ móc mũi kép 3 bính thì bắt đầu móc mũi kép tương tự. Phần một bính ở giữa thì một bính ở giữa này mình sẽ móc là 2 kép, một bính và 2 kép. Cứ thế lặp lại cho đến hết hàng, và những hàng sau các bạn cũng cứ tăng mũi tương tự. Thì mình sẽ hướng dẫn tiếp các bạn cái cách móc của hàng thứ 3 nhé. Tương tự như hàng 2 thì bắt đầu mình sẽ đi lên 3 mũi bính. Các bạn coi là một kép rồi thì mình sẽ móc vào cái chân kép tiếp theo này. Cứ mỗi một hàng nó tăng lên 2 mũi, thì hàng trước là 17 thì hàng này các bạn sẽ móc là 19 mũi kép. Các bạn cứ móc một mũi kép vào một cái chân móc này cho đến cái phần giữa này nhá, phần một bính ở giữa nhá. Đến khoảng trống một bính này thì như mình đã nói lúc nãy là móc ở đây thì các bạn sẽ móc là 2 kép một bính và 2 kép, một này, 2 kép này, một bính này, 2 kép nữa vào cái vị trí này, một này, 2 này. Sau đó thì các bạn sẽ móc tiếp một kép và một kép. Mỗi một chân móc này mình móc một mũi kép, 19 mũi ở hàng thứ 3. Tương tự như vậy các bạn sẽ móc đến hết hàng. Hàng 4 thì sẽ là 21, hàng 5 sẽ là 23, nó sẽ tăng thêm 2 mũi do cái vị trí giữa này. Đến cuối hàng thì mình cũng sẽ móc một mũi kép vào cái mũi bính sau đó này. Thì tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại móc tương tự cho đến hết hàng thứ 11 nhé. Mình sẽ móc tổng là 11 hàng ạ. Nếu các bạn có thể thay đổi tùy theo size của mình, ví dụ như là các bạn có thể người mạnh hơn ấy, cái vai của mình nhỏ hơn ấy, thì các bạn có thể cân đối cái khoảng cách từ phía đầu bên này đến đầu này á, chiều dài của cái đoạn này này nó bằng một nửa của vai, nó xấp xỉ một nửa của vai nhá, vai áo á. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 2 phần mảnh móc như thế này, và sau đó thì mình sẽ ráp lại với nhau. Mình sẽ móc luôn từ cái đầu chỉ này nhá. Các bạn sẽ móc một mũi bính. Sau đó các bạn sẽ móc một mũi đơn vào cái mũi kép ở đầu hàng này nhá. Rồi móc tiếp một đơn vào cái vị trí giữa này. Cứ như vậy, một đơn vào cái khoảng trống 2 bính ở đầu hàng, giao giữa hai hàng, mũi kép giao giữa hai hàng, khoảng trống 2 bính. Cứ như vậy thì các bạn sẽ móc hết cái phần miếng móc này cho đến đây. Đến đây thì sau khi mình móc một đơn vào cái khoảng trống ở đầu hàng rồi thì các bạn sẽ tương ứng móc vào cái mũi bính ở đầu này, móc mũi chập nhá. Các bạn dừng ở đây
thì mình chập sang phía bên này, cũng đầu cái mũi này, các bạn chập lại làm một. Sau đó mình lại móc tiếp cái đường bo viền đối với bên này, tương tự như vậy nhé. Các bạn móc như vậy cho đến hết ạ. Kết thúc hàng của mình là mũi đơn và cái đầu mũi bính bắt đầu này. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên 2 mũi bính. Mình quay đầu nhé. Tương ứng với mỗi một cái mũi đơn này, các bạn sẽ móc giúp mình một mũi nửa kép. Mình móc từ mũi tiếp theo, mũi thứ hai. 1 2 3. Cứ như vậy các bạn sẽ móc mũi nửa kép vào các mũi đơn cho đến hết hàng ạ. Mình đã móc viền nối hai cái phần này vào với nhau rồi. Giờ thì rất là dễ, mình sẽ móc 4 cái dây buộc ở mỗi bên này và hai cái bên cái đầu ngực này nhá. Để mình làm dây buộc cổ và dây buộc sau lưng. Thì từ đây các bạn sẽ móc giúp mình là 200 mũi bính ạ. Các bạn có thể tăng hoặc giảm số mũi bính tùy ý để mình được một cái kích thước dây mà các bạn cảm thấy là ưng ý nhá. Thì mình cứ móc từ đây đi, móc một bính thôi, khoảng 200 mũi. Sau đó thì các bạn sẽ móc mũi đơn vào cái hàng này. Thì mình cũng sẽ móc ra về phía sau mũi bính nhá. Các bạn móc vào mũi 2 từ khi móc này thì các bạn xoay ra, mình móc vào cái dây ở phía sau này. Các bạn móc mũi đơn. Giống như khi mà mình móc cái hàng đầu á. Cái phần dây của mình sẽ được như thế này. Tương tự như vậy các bạn sẽ móc hết cho đến hết cái phần chuỗi bính này. Quay về đây. Mình sẽ móc đến hết hàng quay về vị trí này. Thì các bạn sẽ móc một chuột vào cái đầu hàng này. Để nó im cái này xuống ấy. Tương tự như vậy thì mình sẽ làm với 3 phần dây còn lại. Các bạn sẽ lấy cái đầu mũi bính ở đầu này, mình tạo mũi nhé. Sau đó mình sẽ móc 200 mũi bính á. Các bạn cũng móc 200 mũi bính, rồi 200 mũi đơn và 200 mũi bính này. Và cái phần chóp này mình cũng sẽ móc 2 dây rời tương tự. Mình sẽ có 4 dây tất cả. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc áo này rồi ạ. Phần dây này thì mình móc khá là dài, vì mình muốn buộc nó dài một chút ấy. Thì các bạn có thể thay đổi tùy theo cái kích thước mà các bạn mong muốn nhé. Chúc các bạn thành công ạ. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.